Xe ô tô đã rất quen thuộc đối với chúng ta nhưng nó vẫn còn rất nhiều điều bất ngờ có thể các bạn chưa biết đấy. Sau đây chúng ta cùng đi khám phá những sự thật thú vị về chiếc xe ô tô, không tính các loại xe chuyên dùng cho ngành vận tải nhé. 1. Chiếc ô tô đầu tiên trên thế giới. Ben Patent Motorwagen là chiếc xe đầu tiên được công nhận là xe ô tô vào ngày 29 tháng 1 năm 1886 tại Warrington, Đức. Người sáng chế ra chiếc xe này vào năm 1886 là các Ben, sử dụng động cơ đốt trong. Chiếc xe có 3 bánh và được thiết kế là một chiếc xe ô tô, không phải là chiếc xe được cải tiến từ những chiếc xe ngựa thời bấy giờ. Động cơ trang bị là loại động cơ đốt trong 0,75 mã lực, tốc độ tối đa đạt được là 15 km/h. Khối động cơ này được phát triển dựa trên nguyên lý của động cơ 4 thì mà Nikolaus Otto phát minh trước đó. Trong những trang bị sáng chế về xe ô tô của mình, có thể nói đến các chi tiết như bình xăng con, chế hỏa khí, chân ga, bugie đánh lửa, hệ thống đánh lửa dùng điện từ bình ắc quy, khớp ly hợp, hệ thống xăng số, hệ thống làm mát động cơ bằng nước. 2. 95% thời gian của một chiếc ô tô là đứng im một chỗ. Do có tình hình giao thông và nhu cầu sử dụng, xe ô tô không thực sự lăn bánh nhiều. Như những chiếc xe của các bạn đa phần thời gian là được đậu trong bãi đỗ xe hoặc trùng mền, chỉ được sử dụng tới khi có nhu cầu, số thời gian sử dụng chỉ chiếm khoảng 5% dòng đời của mỗi chiếc xe. Như vậy, chỉ đơn giản là những chiếc ô tô phải làm việc vất vả hơn và vòng đời sẽ giảm xuống vì chạy nhiều hơn. 3. Phát minh ra hệ thống kiểm soát hành trình là một người mù. Ralph Peter là một nhà phát minh đại tài, dù bị mù từ khi lên 5. Công việc đầu tiên của ông sau khi nhận bằng kỹ sư cơ khí của Đại học Pennsylvania, Mỹ là về tua bin hơi nước dùng cho tàu khu trục ngư lôi của Hải quân. Sau đó, ông trở thành chủ tịch của một công ty phụ tùng ô tô lớn và ý tưởng sáng chế hệ thống kiểm soát hành trình, Cruise Control, xuất hiện khi ông đang đi cùng luật sư của mình. Việc phải chú ý tăng giảm tốc độ xe trong khi hai người đang trò chuyện khiến ông thấy bực mình và nảy ra ý tưởng chế tạo một thiết bị kiểm soát tốc độ xe. 4. Volvo phát minh ra dây đai an toàn 3 điểm. Cứ sau 6 giây, dây đai an toàn 3 điểm cứu một mạng người. Dây an toàn được phát minh bởi Volvo và không được cấp bằng sáng chế để phát minh này có thể được sử dụng cho mục đích an toàn bởi các nhà sản xuất ô tô khác. 5. Một chiếc ô tô được tạo thành từ khoảng 30.000 phụ tùng. Đây không thực sự là thông tin bất ngờ. Điều ngạc nhiên là sự phối kết hợp của chừng đó bộ phận với nhau: động cơ và hộp số, hệ thống bôi trơn, hệ thống phanh, hệ thống treo, khung xe, hệ thống dây điện và cảm biến, bánh xe, lốp, vân vân và mây mây. Có ai kể được hết tên chừng ấy bộ phận không nhờ. Tôi cá là người phát minh ra chiếc xe này cũng không ngờ nó có nhiều bộ phận đến như vậy. 6. Trung bình mỗi chiếc xe chứa khoảng 25 kg dây điện. Ô tô càng hiện đại càng phụ thuộc nhiều vào các hệ thống điện và mã hóa máy tính. Hơn 100 triệu dòng mã đã được sử dụng để lập trình hệ thống máy tính sử dụng trong một chiếc ô tô Bentley Bentayga. Một số mẫu xe sang dùng tới 1.500 dây điện các loại, với tổng chiều dài khoảng 1,5 km. Thậm chí ngay cả những mẫu xe đơn giản nhất giờ đây cũng dùng tới gần 1 km dây điện. Vào cuối thập niên 40 của thế kỷ trước, một chiếc ô tô chỉ có khoảng 50 loại dây điện khác nhau, với tổng chiều dài khoảng 45 mét. Trong khi đó, ô tô chạy điện ngày nay có thể dùng tới 25 kg dây điện. 7. Tai nạn ô tô đầu tiên xảy ra vào năm 1891. Đó là tai nạn của chiếc ô tô đầu tiên với trang bị động cơ xăng một xi lanh do John William Lambert chế tạo. Chiếc xe có tốc độ tối đa chỉ 8 km/h và đã đâm vào cột buộc dây cương ngựa do bánh xe vấp vào một rễ cây nhô trên mặt đất. May mắn là Lambert chỉ bị thương nhẹ. 8. Tỷ lệ tử vong do tai nạn ô tô là 1 trên 5.000. Tỷ lệ tử vong do tai nạn máy bay đúng là rất thấp, nhưng đó là do thời gian đi trung bình của mỗi người không cao và máy bay thì do phi công chuyên nghiệp điều khiển. Ô tô thì không như vậy, nhiều người dùng ô tô gần như hàng ngày và hầu như chẳng ai được coi là chuyên nghiệp. Vậy nên tai nạn ô tô là một tình trạng đáng báo động hiện nay, nhưng tỷ lệ tử vong vẫn ở mức thấp vì các tính năng an toàn trên ô tô ngày càng hiện đại, bảo vệ an toàn tối đa cho người sử dụng. 9. Vụ tắc đường dài nhất thế giới. Vụ tắc đường dài lịch sử năm 1980. Hàng ngày, bạn có thể thường xuyên chứng kiến cảnh tắc đường, nhưng có thể bạn chưa biết vụ tắc đường dài nhất thế giới đã xảy ra năm 1980 giữa hai thành phố Paris và Lyon, Pháp. Quãng đường tắc được ghi nhận tới 170 km. Không biết mấy ngày họ mới về tới nhà nhỉ. 10. Gạt mưa xe hơi do phụ nữ chế tạo ra. Mary Anderson là người phụ nữ đã sáng chế ra cần gạt mưa ô tô đầu tiên trên thế giới. Chiếc gạt nước xe hơi do một phụ nữ mang tên Mary Anderson chế tạo ra. Nó thực sự vô cùng hữu ích và tất cả các nhà sản xuất ô tô đều sử dụng từ đó đến nay. Chị em đã không ra tay thì thôi, đã ra tay thì phải gọi là hơi bị đỉnh.
11. Xe ô tô rẻ nhất thế giới hiện nay. Ra mắt từ năm 2008 tại Ấn Độ, Tata Nano gây chấn động ngành công nghiệp ô tô thế giới với mức giá khởi điểm khi đó chỉ khoảng 2.500 đô la Mỹ, tương đương khoảng 50 triệu đồng. Sau gần 10 năm tồn tại, tới năm 2018 chiếc xe này đã chính thức bị khai tử. Nano bị mặc định là xe giá rẻ, như cách Tata Motors giới thiệu ngay từ đầu. Và ở một nền kinh tế trẻ và năng động như Ấn Độ, đây không phải là công thức để thành công. Phiên bản tiêu chuẩn của Nano không có đài, không có tay lái trợ lực, không có cửa kính điều khiển điện và không có cả điều hòa, trời nóng thì thế nào được nhỉ? Xe chỉ có duy nhất một cần gạt nước, một gương cửa và không có cửa hậu, thùng tôn di động là đây chứ đâu. Xe được trang bị động cơ xăng 2 xi lanh, dung tích 624cc, cho công suất 37 mã lực và mô men xoắn 51 nanomet. Trên đây là quá trình sự thật thú vị về chiếc xe ô tô, vẫn còn rất nhiều sự thật thú vị khác về chúng ta sẽ cùng đi tìm hiểu tiếp vào kỳ sau nhé. Hãy đăng ký kênh để biết thêm nhiều thông tin thú vị và đừng quên cho mình một like khi thấy video hữu ích nhé. Xin chào, hẹn gặp lại các bạn.